Ông ơi, bức tranh này là ông vẽ cảnh thực hay là do ông tưởng tượng? Tranh là nghệ thuật hội họa, mà đã là nghệ thuật thì bao giờ cũng là mang tính tưởng tượng, mang trí tưởng tượng. Nhưng tưởng tượng bao giờ cũng bắt đầu từ một cái hiện thực nhất định. Vậy bức tranh này bắt nguồn từ đâu? Ông có thể cho cháu biết được không? Bức tranh này các cháu có bao giờ nghe được là nói đến sông Thương không? Bao giờ nghe người ta nói sông Thương không? Đấy. Bức tranh này là ông vẽ về cảnh sông Thương, một cái ngã ba của sông Thương. Đây là ngã ba Nhãn, mà sông Lục Nam đổ nước vào đó để con sông này chảy về xuôi. Đấy. Vậy giữa sông Thương và ông có kỷ niệm gì sâu sắc? Trong cuộc sống của mỗi con người, ai mà chẳng có một dòng sông để thương, để nhớ, để mà tưởng tượng, để mơ ước về hạnh phúc lứa đôi. Đặc biệt là con sông Thương, một con sông đầy chất thơ, chất mộng, đã đi vào bắt đầu từ nó chảy từ núi Na Pa Phước, cạnh làng Man, xã Vân Thủy, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, một con sông đầy chất thơ, chất mộng như chính cái tên của nó. Con sông này đã đi vào trong thế giới thơ ca, và đặc biệt là trong thế giới tình yêu, để trở thành con sông chảy trong niềm thương nỗi nhớ. Cháu xin hỏi ông, nếu không phiền, xin ông hãy kể lại một kỷ niệm sâu sắc của ông cho chúng tôi nghe được không ạ? Chuyện là như thế này: cái ngày mà ông mới tốt nghiệp đại học sư phạm ấy, thì may mắn thay là được giữ lại ở nhà trường làm cán bộ giảng dạy. Sau đó là được đi thực tế cuộc sống và văn học một tháng trời. Ông tìm đường lên Lạng Sơn để tìm hiểu văn hóa các dân tộc, tìm hiểu văn hóa các dân tộc. Trong một đêm tìm hiểu phong tục tập quán cưới xin, trong cái lễ xem mắt, thì ông cũng chạm mắt một sơn nữ. Đấy. Mà cái vẻ đẹp của sơn nữ ấy làm cho ông run lên. Đấy. Đuôi án nhân nhanh nhánh, không đen bằng mái tóc nàng, trăng lưỡi liềm cong trông đẹp thật, nhưng không đẹp bằng đôi lông mày nàng. Đặc biệt là đôi mắt tròn mở to đen láy, như là thu cả cái bầu trời xanh vào trong ấy. Sau buổi chạm mắt, nàng nán ở lại và xin tự nguyện để làm người đưa đường dẫn lối. Trong một đêm vào bản xa về, bên một dòng suối, ở dưới ánh trăng thanh gió mát, hai người ngồi nghỉ, nghe cái tiếng suối reo róc rách, và khi xa khi gần tiếng gành gành sôi thác réo. Đó. Nàng sơn nữ bỗng cất lên một câu hát lượn, một điệu hát lượn. Đó. Đến mức tiếng trầm thì như thác đổ, tiếng bổng như mây bay gió cuốn, làm cho cả con suối rừng cũng như dừng ngừng lại, không ngừng lại lắng nghe. Con chim bắt cột bỗng đổi giọng: đừng bắt cô trói cột, đừng bắt cô trói cột. Còn con chim gõ mõ cũng không gõ mõ nữa. Cái tiếng hát ấy đã làm tổ trong tâm hồn chàng trai đó. Thế mà chàng trai không nén được lòng mình, tựa vào vai cô, vai sơn nữ, ngủ say lúc nào không biết. Rồi cả hai người tựa vào vai nhau, cứ thế lặng đi trong tiếng suối rừng, khi rì rào, khi trầm bổng, như tiếng thét, như tiếng ru, như lời dục dã, cho đến tận sáng khi mặt trời lên. Thì con chim, hình như con chim bắt cô trói cột, trông thấy hai người vẫn ngủ say trong giấc mộng tình, cho nên nó lại đến bên cây và cất lên tiếng hót để đánh thức: bắt cô trói cột, bắt cô trói cột. Hai người mới trở dậy.
Thời gian thực tế 1 tháng đã hết. Trước khi ra về, cô gái đã tiễn chàng trai đến dốc Đừng Yêu và nói trong lẫn lẫn trong nước mắt, dùng rằng cầm tay nhau. Cô gái buông câu hát lượn: em như cánh chim xanh bay qua núi, nay anh về xuôi mai anh có trở lại rừng, hay núi anh qua che khuất nỗi lòng, sông anh vượt làm anh quên thương nhớ, để tình em lầm lỡ, cánh chim em ra rời, cất tiếng hát thứ đau thương đơn độc cuối trời. Nghe câu hát tiễn biệt mà lòng chàng trai tan nát. Về xuôi bận lên lớp, chàng trai không lên được, mãi hè sau mới lên tìm cô gái, thì buồn thay, nghe tin cô gái đã đi lấy chồng. Chàng đã băng gành vượt thác, đi dọc bờ sông Hương và đến tận làng Man, rồi tìm lối vượt qua cái thác mà chàng gọi là thác Nhớ, rồi tìm lối hang luồn để sang bên kia núi. Nhưng buồn thay, hang luồn đã vít lối rồi. Chàng cứ thế đi dọc sông Thương mà tìm bóng hình cô gái. Nhưng dòng sông chỉ là một dòng chảy vô tình. Chàng rơi vào thất vọng nhưng không tuyệt vọng. Sau đây ông xin trình bày bài Lời Tình Xưa. Anh lên tận ngọn sông Thương, lội ngược thác Nhớ dò đường tìm em. Vầng trăng 16 vẹn nguyên, sáng bừng ngọn thác cháy miền chiêm bao. Hang luồn vít lối ra vào, phất phơ lau xám nghẹn ngào gió đông. Sương răng đồi núi phập phồng, lũng mai sao suối ngược dòng. Tiếng chim bắt cột trốn tìm, rừng xanh núi đỏ ú tim cõi người. Đâu đây khúc khích tiếng cười, bóng em thấp thoáng. Trời ơi lá rừng, trêu ngươi ngọn gió ngập ngừng. Rừng xanh thì vẫn xanh rừng thế thôi. Bóng ai khuất nẻo đâu rồi, giữa dòng thác xoáy vớt lời tình xưa.